Hello, xin chào các bạn. Thì video lần này mình sẽ giới thiệu cho các bạn những con máy không từ mà bên mình có cho thuê. Thì bên mình cho thuê trên toàn quốc luôn nha các bạn. Với con máy Hitachi hàng nội địa Nhật, và đây cũng hàng nội địa Nhật luôn nha các bạn, của hãng Hitachi hết và của hàng Nhật. Với con máy này thì bên mình cho thuê trên toàn quốc, và nó con được một con tối đa là 32 mm, với là giá thuê của nó là 500.000 nha các bạn. Còn con này thì giá thuê của nó là 700.000, và nó cũng con được cho 32mm, và nó chất lượng hơn và con mạnh hơn. Thì hai con này thì sử dụng dòng điện 220V. Với con này thì khá là lớn, nó sử dụng nó con được tối đa từ 50 cho đến 75mm luôn nha các bạn, và sử dụng điện 110, và có bộ biến thế đi kèm khi cho thuê luôn nha các bạn. Thì bên cạnh đó thì con này thì cho thuê giá 1 triệu nha các bạn, trên toàn quốc. Thì nếu các bạn có muốn liên hệ thì hãy liên hệ tới số điện thoại ở dưới phần video nha các bạn, để bên mình hỗ trợ cho thuê. Và bên cạnh đó thì bên mình cũng có bán mũi không từ của hãng Hitachi nha các bạn, chính hãng của Hitachi. Đây rất là chất lượng và xài rất là tốt nha các bạn, và đường mũi khoan rất là chất lượng. Đấy. Thì mình cũng vừa nói sơ cho các bạn những cái con máy không từ cho thuê của bên mình. Thì nếu các bạn có muốn quan tâm hoặc muốn thuê máy thì hãy liên hệ tới số điện thoại, truy cập đường link website dưới phần video. Nếu các bạn thấy video mình hay, hãy để lại một like, một subscribe để các động lực review những sản phẩm chất lượng khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.